Đi nướng gà nhá. Ok. Let's go. Bây giờ mọi người lên. Hả? To à? Mấy viên đá quây mẹ vào được. Đè luôn lên. Đấy. Hình là mấy anh em đi xong á, chả ông nào nhớ là mang bật lửa. Nên giờ phải một ông về lấy bật lửa, còn tôi đi kiếm cái cành để xiên lạp xưởng. Em nhìn thấy mẩu tre thì cô kia không, thế rồi. Thằng nào gọi mình nhỉ?